AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn các vấn đề liên quan đến cây cà phê bị vàng lá qua video sau đây nhé. Đầu tiên là về nguyên nhân gây ra bệnh vàng lá trên cây cà phê. Có 9 nguyên nhân chính gây ra bệnh vàng lá trên cây cà phê, đó là cây thiếu dinh dưỡng, cây thiếu nitơ, cây thiếu lân, cây thiếu kali, cây thiếu magie, cây trồng thiếu lưu huỳnh, cây thiếu kẽm, cây thiếu boron, cây thiếu mangan. Về cây thiếu dinh dưỡng, chế độ dinh dưỡng ảnh hưởng rất nhiều đến quá trình sinh trưởng và phát triển của cây trồng. Khi thiếu một trong những chất dinh dưỡng cần thiết cho sự phát triển, cây sẽ biểu hiện thành bệnh. Thiếu một trong các chất như đạm, lân, kali, lưu huỳnh, magie, canxi, kẽm, sắt, đồng, mangan đều làm cho cây cà phê bị vàng lá. Căn cứ vào các biểu hiện khác nhau của cây mà bà con biết được dễ nhận biết cây thiếu nguyên tố gì. Về cây thiếu nitơ, cây cà phê có dấu hiệu vàng lá già, bắt đầu từ giữa các lá, sau đó lan ra toàn bộ lá và chuyển dần sang các lá non. Cây kém phát triển, cằn cỗi, cành dự trữ ngắn, ít quả, quả nhỏ, năng suất thấp. Cây thiếu lân, lá cà phê bị xỉn màu, không bóng, chồi non kém phát triển nên ít đậu trái, ít hoa. Cây thiếu kali, lá sẽ vàng dần từ mép lá, từ đầu lá trở xuống, khô héo và rụng sớm. Cuối mùa mưa, khi trái phát triển mạnh và dần, thường thiếu kali, lá rụng hàng loạt. Lúc này cây tập trung dinh dưỡng cho trái, nhu cầu kali của cà phê tăng cao. Khi cây bị rụng lá, cà phê không kết trái, trái nhỏ, chất lượng kém. Cây thiếu magie, lá có nhiều gân đen, sau đó lan từ tâm lá ra ngoài, xuất hiện các vệt vàng ở phần thịt, sau đó lan ra toàn bộ lá. Thiếu magie dẫn đến cây sinh trưởng kém, kém phát triển, ít đậu trái, năng suất thấp. Thường xuất hiện vào giữa và cuối mùa mưa, nhất là trên đất chua, đất có tầng canh tác mỏng, giàu quặng bauxit. Cây trồng thiếu lưu huỳnh, cụm lá non trên ngọn cây cà phê ngã sang màu vàng, mép lá uốn cong. Lá giòn, dễ bị rách và chết từ ngoài vào trong của lá. Cây trồng dư thừa lưu huỳnh dẫn đến chua đất, giúp phân hủy các kim loại độc hại như nhôm, sắt làm hỏng rễ cây, chuyển sang màu đen dẫn đến vàng lá, thối rễ. Cây thiếu kẽm, khi lá non của cây chuyển sang màu vàng, gân lá vẫn còn xanh. Nếu các lá non ngắn, xù xì và không nở hoa thì đây là hiện tượng thiếu kẽm. Khi thiếu kẽm, các cành dự trữ của cây không phát triển được. Cây thiếu boron, các chồi non trên cây bị chết, lá biến dạng, quăng lại, phiến lá dài và hẹp. Đầu lá có màu xanh đậm hoặc hơi vàng. Khi cây cà phê thừa bo, lá xuất hiện những đốm chết chuyển sang màu nâu và rụng. Cây thiếu mangan, cây cà phê kém phát triển, lá non có màu trắng vàng cũng cho chất lượng cà phê thấp. Khi bị nặng, lá hình mát, nhỏ, lóng ngắn lại, chồi ngọn thường chết. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về biểu hiện của bệnh vàng lá trên cây cà phê nhé. Bệnh không xuất hiện ngay trong mùa mưa, khi đất bị sũng nước mà thường xuất hiện nặng vào đầu mùa khô. Khi bệnh mới xuất hiện, lá vẫn bình thường nhưng gân lá có màu vàng nhạt, phiến lá chuyển sang màu vàng cam và dễ rụng. Khi có gió thổi, các lá phía dưới rụng trước, sau đó các lá phía trên. Chất lượng trái kém và rụng sớm. Cành bị bệnh ở hướng nào thì rễ thường sẽ bị thối theo hướng đó. Khi bệnh nặng, toàn bộ rễ chuyển sang màu đen và chết, cuối cùng chết cả cây. Kế đó, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách trị bệnh vàng lá trên cây cà phê. Đối với cây bệnh nặng thì phải nhổ bỏ, xử lý đất bằng các biện pháp hóa học, phơi đất để có thể tái canh. Xử lý đối với cây mới bị nhiễm bệnh, xới nhẹ đất xung quanh gốc,
Tưới ướt vùng đất xung quanh gốc bằng dung dịch thuốc. Thuốc trị nấm, kết hợp Agrifo 480 với Matacin 500 VWP để tăng cường hiệu quả. Kết hợp thuốc trừ tuyến trùng bằng các loại thuốc chứa Abamen như Tevigo 020SC, Clinotylin như Maplogic 90 VWP. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về cách phòng bệnh vàng lá trên cây cà phê nhé. Trồng giống kháng bệnh. Xử lý đất trước khi trồng 15 ngày để tiêu diệt tuyến trùng. Đối với trường hợp tái canh thì không đào hố trồng trên các hố cũ. Bón phân cân đối để tăng sức khỏe cây trồng. Sử dụng một số loại phân bón kết hợp để tăng sức đề kháng của cây như Agrifo 480. Phòng trị tuyến trùng sớm bằng chế phẩm sinh học Trichodoma DHNL. Phải phòng trừ tuyến trùng tốt, tuyến trùng càng nhiều thì bệnh sau này sẽ càng khó trị vì phải trải qua nhiều bước. Thoát nước tốt, tránh ngập úng lâu dài. Tránh tạo vết thương cơ giới, nên làm xốp đất vào trước mùa mưa. Tránh tác động vào bộ rễ vào thời điểm mưa nhiều và đang có dấu hiệu bệnh. Thường xuyên kiểm tra vườn để xử lý ngay khi phát hiện, tránh trường hợp bệnh nặng làm chết cây. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.